Chào bạn, mình là Công Nhân. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn và các anh em lắp máy đầm cóc với chiếc máy nổ Subaru có cái mã là Robin EH09. Giờ sẽ phá thùng xem là nó thế nào. Đây gói đây. Cái thông tin về cái máy này thì nó cũng rất nhiều thông tin, nhưng mà thông tin hôm nay mở hộp là nó sẽ có như thế này. Một là cái quyển sách hướng dẫn sử dụng. Quyển sách hướng dẫn sử dụng này là cái quyển sách hướng dẫn sử dụng cho nhiều thứ tiếng. Một cái đế dự phòng, một cái mặt bích trung gian. Đây là cái bích trung gian này. Đấy. Ốc này, tiêu xăng và công tắc điện. Đây là mọi cái thông tin về cái phụ kiện. Ngoài ra không còn gì. Cái động cơ Robin này thì theo các theo thông tin của nhà sản xuất thì nó được sản xuất tại Trung Quốc, nhà máy Robin Trung Quốc. Đây, nó được sản xuất tại Trung Quốc nhé. Do cái hãng Subaru, hãng sản xuất xe ô tô Subaru sản xuất. Số series này. Đây là số bảo hành luôn nhé, EH09F 408728. Số tem dán và số đục nổi giống nhau, hàng xịn. Đây, Robin Subaru. Robin là 3.0 đấy, EH09-2 là có mã là 3.0. Lưu ý các bạn như này nhé. Bây giờ trên thị trường này nó có 3 dòng động cơ. Cái dòng động cơ thứ nhất là dòng động cơ Robin của nhà máy Subaru sản xuất, do Mikasa đặt hàng. Thì ở cái chốt ốp giật này nó có chữ Mikasa này. Đấy. Còn cái động cơ Robin do Robin sản xuất, do Subaru sản xuất và lắp cho nhiều loại máy, máy đầm, máy bơm nước, máy bơm đầm bàn các kiểu trên đời đấy, thì là do Subaru sản xuất. Và nó có cái ốp giật là chữ Subaru. Còn một cái loại động cơ thứ ba ấy, mà vài hôm nữa tôi có thể là tôi sẽ mượn được cái động cơ, tôi sẽ mua một cái động cơ về tôi quay cho các bạn xem. Đấy là nó có chữ Robin 3.0 EH09-2, nhưng ở cái ốp giật này có chữ CC này. Vì sao các bạn biết? Tức là thời điểm gần đây, cách đây khoảng hơn 1 năm ấy, thì là cái hãng Subaru này nó sản xuất cái động cơ Robin này từ dòng EX này, EH, EI này. Nói chung người ta các cái dòng của cái động cơ Robin này do Subaru sản xuất ấy, là người ta không có lợi nhuận nữa, và người ta không muốn sản xuất nữa, và người ta bán lại toàn bộ cái nhà dây chuyền sản xuất cho cái công ty trang trai của Trung Quốc. Nên là bây giờ cái toàn bộ cái thân thể hình dáng nó giống như thế, mọi cái góc cạnh nó giống như thế, nhưng mà cái ốp giật này sẽ không có Subaru nữa. Mình không bảo đấy nữa, mình không bảo đấy là hàng nhái nhé, mình bảo hàng đấy là do một công ty của sản xuất của Trung Quốc, là công ty trang trai, mua lại dây chuyền sản xuất của Subaru và sản xuất theo bản quyền của Subaru. Chất lượng thì đương nhiên người Nhật người ta kiểm soát chất lượng thì nó sẽ khác Trung Quốc sản xuất kiểm soát chất lượng, và bây giờ giá trên thị trường cũng đã loạn một cách khủng khiếp. Chất lượng thì theo một số anh em trong nghề thì đang nói là chất lượng nó chỉ bằng tầm khoảng 40 đến 50%. Nếu các bạn sang các bạn đặt 5.000 cái chắc là các bạn đặt được giá cho nhà máy. Đây, Subaru, mọi cái thông tin này đều có Subaru nhé. Còn bây giờ cái đời mới Robin CC là nó không có những cái thông tin này đâu nha các bạn nhé. Không có một cái gì luôn.
cái cục máy của Subaru nó là Robin, nó là như thế. Chế này, chế thì sử dụng cái chế Mikuni, nhưng mà chế của Robin CC thì sẽ không được sử dụng chế Mikuni nữa nha. Vì là cái người Nhật người ta chơi với nhau thì đương nhiên là người ta bán linh kiện cho nhau. Vì sao mà vì sao mà Mikasa lại lắp của Honda? Vì là Honda nó là do người Nhật sản xuất, nên là Mikasa nó lắp động cơ Honda. Và bây giờ từ năm 2019 thì tất cả mấy đầm cóc của, nói chung tất tần tật các cái thiết bị của Mikasa sẽ không sử dụng động cơ Robin nữa. Đây là những cái model Robin mà sản xuất cuối cùng của cái nhà máy Robin ở Trung Quốc, do cái công ty Subaru sản xuất. Một thời gian không xa nữa, không lâu nữa, trong vòng khoảng 1-2 năm nữa thì chắc chắn là sẽ không còn những cái dòng hàng này nữa. Những cái dòng hàng này sẽ được bán hết trên thị trường toàn cầu. Đây là một số cái chi tiết, một số cái thông tin về cái máy nổ Robin. Còn bây giờ tất cả những cái đời mới về mà có chữ CC đều do cái công ty trang trại của Trung Quốc người ta sản xuất. Các bạn lưu ý là như thế. Tất nhiên là những cái hàng Robin này sẽ đắt hơn là Robin trang trại rồi. Cái Robin trang trại thì cái công ty đấy nó chỉ mua được mỗi cái thương hiệu là Robin thôi. Nhưng còn mọi cái thông tin về cái Subaru này thì nó chắc chắn là người ta sẽ không mua được. Có thể sau này người ta mua được, nhưng bây giờ hiện tại giờ là không mua được. Cái động cơ Robin này H09 do Subaru sản xuất để lắp cái đầm cóc và các loại máy công cụ, dụng cụ máy xây dựng, đang được bán ở nhà anh Luận Chị Hằng. Số điện thoại anh Luận 0984 72 2929, số chị Hằng 0983 531 168. Mọi chi tiết thì mong mọi người hãy liên hệ với anh Luận Chị Hằng để có sự đàm phán về giá cũng như là về cái kỹ thuật chất lượng tốt nhất. Cảm ơn các bạn, chúc các bạn mạnh khỏe. Các bạn hãy đăng ký kênh, like video cho anh em trong nghề được nắm bắt cái điều này và để mọi người có sự lựa chọn. Chúc các bạn mạnh khỏe.